Xin chào, em Tân Vlog. Hôm nay anh giới thiệu với em làm một món mì tôm khổng lồ này, xem có xì ngầu hơn em không nhá. Mì heo bóc bóc. Bác bóc cái tôm 5 gói nào cháu không quay nữa để bọn cháu bóc. Đâu bóc vào đây để cho nó quay như thế. Nghe được đâu mà bóc. Kia đừng cá không không. Quay lên chứ. Cái món gì mà hôm nay tôi lần đầu tiên tôi thấy lạ thế? Món mì tôm cao cấp không đâu ạ? À, hôm nay tôi thấy lạ đấy. Ông có ăn cùng tôi không? Có. Nhất trí chưa? Nhất trí. Đây mình sống vô tư đúng không? Đúng không ạ? Để coi như là thưởng thức cái món này lần đầu tiên đây. Đúng không ạ? Ai mà coi như là mì tôm mà cho vào tủ lạnh mà làm một thùng này. Tôi bó tay chứ làm gì. Thùng tủ lạnh nhanh nha. Kéo nóng. Tự nhiên lên. Cẩn thận bỏng. Vậy em Tân ơi, em có thấy anh xì ngầu không? Em Tân ơi, em có thấy anh xì ngầu không? Mùi tôm này cả làng ăn chưa hết. Thế bạn ăn như thế nào? Thấy ngon không? Ngon hơn năm tô nhiều. Thế à? Thế là mì tôm trong tủ lạnh mà không ngon thì sao được? Rải về thấy cái thành bầu là ăn gì đúng không? Do giảm lên. Mua tôm bác. Cho nó nặng quá. Bạn làm gì làm cho bụng mùi ghê đấy. Đây nè. Rồi đem qua ra cho bạc múc quay luôn cái nè. Chứ nước không có toàn cái không nữa. À đấy, bác nó mới đẹp nè. Không ăn luôn không? Thì múc luôn em mà ăn với có gì đó mà. Cho bà ăn mà quay. Con miếng nước hả? Theo sao? Để tí nữa vào bàn. Ăn luôn đi cho nó nóng. Đâu và quay được mà có gì đâu mà. Ok. Quan trọng mình nói chuyện này hợp tình hợp lý thôi chứ. Đâu phải là ấy đâu. Cho nước vào. Như này con. Như ơi. Em ăn đâu. Ăn mì tôm mày ơi. Ăn mì tôm này. Thôi chương trình là mì tôm ở trong tủ lạnh nha. Ông bỏ cái đấy xuống ra đây ăn ở trong đây này cho nó ngon. Đây. Thôi để đi qua đây, để cho tự nhiên đi. Chương trình là mì tôm nấu trong tủ lạnh. Thấy không? Đây là cái món đặc sản này. Hôm nay là mới biết. Sao có cái bát đấy? Bát đây. Cho cái đây. Ăn trong đây cho nó ngầu. Thế thì anh em chú cháu mình thưởng thức nha. Đúng không? Ngon. Ngon quá. Quá ngon luôn ấy. Nó độc nhỉ? Ừ? Nó độc không ạ? À. Hai loại này nó cái vị nó khác ở ngoài, cũng như là mình pha mì tôm ngoài tô nhỉ? Đúng rồi, phát biểu thì đúng. Cái vị nó khác hẳn cũng như là ngoài tô mình pha ấy. Đúng không? À, thừa nhận. Chấp nhận. Ngon lắm. Ngon lắm. Thừa nhận ấy. Luôn thôi. Ừ. Thấy ăn đi ơi.
Ngon thật. Làm xị rượu không? Và làm xị rượu không? Có.